Xin chào các bạn, tôi là James Nguyễn. Đây là bài đầu tiên tôi chia sẻ về Photoshop CS6 cho những bạn nào chưa biết tí gì về Photoshop. Với các bạn đã biết về Photoshop, xin đừng có thắc mắc nếu thấy tôi nói hơi dông dài nha. Vì đối với các bạn mới làm quen với Photoshop thì có khi lại thấy tôi nói nhanh quá. Phiên bản tôi hướng dẫn đây là Photoshop CS6. Phiên bản này đã khá cũ rồi, nhưng hiện tôi chỉ có bản này thôi. Các phiên bản mới hơn thì nó sẽ có thêm nhiều cái chức năng hơn. Sau này nếu mà cơ quan có cái bản mới hơn tôi sẽ bổ sung sau. Nhưng mà theo tôi thấy thì cái bản này cũng là quá đủ để làm nghề rồi. Ngày xưa tôi chỉ sử dụng bản Photoshop 6 cũng đã làm nghề được rồi. Photoshop 6 nha, chứ không phải CS6 rồi nha. Photoshop 6 thì cách này đã hơn khoảng 20 năm rồi. Ok, nhưng không mất thời giờ nữa. Chúng ta vào bài thôi. Tôi sẽ nói tới giao diện của Photoshop trước nha. Khi mới khởi động thì giao diện của Photoshop thường là nó như thế này nè. Đó, đây là khi mới khởi động nha. Giao diện của Photoshop thường nó như thế này. Cũng như nhiều cái phần mềm khác thì trên cùng nó là cái drop down menu nha. Đó, đây là nơi mà nó chứa các cái nhóm lệnh chính của Photoshop. Nó được chia thành từng nhóm Thí dụ các lệnh liên quan tới file thì sẽ nằm trong cái menu file. Các lệnh mà liên quan đến hiệu chỉnh thì sẽ nằm trong menu edit. Rồi, các lệnh mà liên quan đến hình ảnh thì sẽ nằm ở trong menu image. Nên các bạn cần sử dụng cái lệnh nào thì sẽ vào trong cái menu tương ứng như vậy nha, để mà tìm cái lệnh đó nha. Chúng ta sẽ tìm hiểu các cái menu này trong các cái bài sau nha. Ngay dưới cái thanh menu này đó, nó là cái thanh option nha. Thanh option. Đây là nơi hiển thị các cái tùy chọn của một cái công cụ nào đó nha. Đó, tức là nó sẽ thay đổi tùy vào mình chọn cái công cụ gì ở đây nha. Rồi, thí dụ như bây giờ tôi chọn công cụ chọn thì đây là option, cái tùy chọn của công cụ chọn. Thí dụ tôi chọn công cụ này ha. Rồi, công cụ tạo vùng chọn ha, hình chữ nhật thì cái thanh option này sẽ hiện các cái tùy chọn của cái công cụ này. Được chưa nào? Ha. Rồi bây giờ là ở bên trái đó. Ở bên trái nè. Đó, chúng ta có cái toolbar. Đây là toolbar nha. Đây là nơi chứa các cái công cụ chính để chúng ta làm việc trong Photoshop nha. Chúng ta sẽ học cách sử dụng các cái công cụ này trong các bài sau nha. Rồi, các bạn có thể nhấp cái mũi tên nhỏ này nè, để cho nó hiển thị 2 cột hay là 1 cột nha, 1 cột hay 2 cột. Rồi, các bạn cũng có thể kéo nó đi tới nơi khác bằng cách giữ cái thanh ngang ở phía trên đó nè ha. Rồi các bạn kéo nó đi tới nơi nào các bạn muốn. Được chưa? Có một cái dấu X nhỏ đây nè, dấu X nhỏ này để tắt cái toolbar này đi nha, dấu X nhỏ này nè. Tuy nhiên cái toolbar này nó là rất là quan trọng. Nhưng các bạn không có nên tắt nó đi nha. Nhưng mà nếu mà vì một lý do nào đó các bạn vô tình tay chân sau đó là lỡ tắt mất nó đó, thì có thể cho nó hiện ra lại bằng cách là vào menu Windows. Rồi, Tool. Thí dụ bây giờ tôi tắt đi nè, nó sẽ biến mất nha. Tool, thấy không? Biến mất rồi, bây giờ tôi cho nó hiện lại. Tool. Ok, được chưa nào? Đó, các bạn cũng có thể tha nó đi chỗ nào cũng được ha. Thí dụ tôi tha nó vào đây. Rồi, bỏ nó vào đây cũng được nha. Nhưng mà tôi thích nó ở cái vị trí mặc định hơn nha. Vị trí mặc định hơn. Đó. Tôi thích là vị trí mặc định thì tôi sẽ cho nó vào cái chỗ vị trí mặc định nha. Này, thí dụ tôi cho nó vào vị trí mặc định. Rồi. Ok. Rồi ở trên cái toolbar này nè, nó lại có cái gạch ngang đấy, các cái gạch ngang nhỏ nhỏ đó ha, các cái gạch ngang nhỏ nhỏ. Rồi nó chia cái toolbar này thành từng cái nhóm riêng nha. Công cụ của các cái công cụ trong cùng một nhóm thì nó gần giống nhau. Thí dụ bây giờ là đây là cái công cụ chọn, công cụ tạo vùng chọn ha, công cụ tạo vùng chọn hình chữ nhật, và đây là công cụ tạo vùng chọn mà lasso ha. Rồi, và đây là công cụ tạo vùng chọn Magic Wand nha. Thì nó cùng là cùng một nhóm, cho nên nó được nhóm vào chung nha. Nó có cái đường gạch đó là nó báo cho chúng ta biết đây là một nhóm. Được chưa nào? Rồi, các cái công dụng của
các cái công cụ này đó chúng ta sẽ học sau nha. Nhưng mà nếu mà lỡ, còn trường hợp lỡ nữa nha, lỡ mà các bạn tắt máy sau đó làm cho các cái công cụ này nó không có còn hoạt động bình thường nữa, hoặc là nó đại khái là nó biến mất đâu ha, thì các bạn có thể reset lại nó nha, bằng cách như thế này. Các bạn nhấp chuột phải vào chỗ này nè, nhấp chuột phải vào cái cạnh trái nè, cạnh trái góc trái của cái thanh option này nè ha. Đó, nhấp phải và các bạn chọn là reset all tool nha, reset all tool. Rồi Photoshop hỏi là có muốn đưa các cái cài đặt này về vị trí về cái cài đặt mặc định không á, thì các bạn nhấp OK ha. Rồi, được chưa nào? Rồi, sang tới phía bên phải. Ở phía bên phải đó là chúng ta có các cái panel giúp chúng ta hiệu chỉnh cái hình ảnh nha. Thí dụ như là các cái bảng màu nè ha, hay là các cái để tùy chỉnh các cái thông số cái gì đó nha, layer gì đó, đại khái là như vậy nha. Đó, OK. Rồi các cái panel này nè, cái panel này là có thể tắt mở được nha, bằng cách là thí dụ bây giờ là đây là cái panel của layer nha, chúng ta có thể tắt mở được nha, bằng cách là vào menu Window và chúng ta tắt mở bằng cách mác chọn hay không chọn mác chọn nha. Thí dụ giờ layer, tôi sẽ tắt cái panel layer đi. Các bạn thấy mất layer không ạ? Mất cái panel layer, tôi sẽ đưa lên lại nha. Layer. Rồi, có lại cái panel layer. Được chưa nào? Ha. Rồi, ở cái góc bên phải của nó này, góc bên phải của cái panel đó nha, mỗi một cái panel đó nó đều có một cái pop-up menu nha. Có pop-up menu đó, các bạn click vào này, click vào cái mũi tên này nè, cái góc này nè. Nó là cái pop-up menu. Đó nha. Cái pop-up menu này đó nó có chứa các cái lệnh liên quan tới cái panel đang mở ra đó. Ví dụ bây giờ đăng cái panel layer ha, đang mở thì cái lệnh này liên quan tới layer. Được chưa nào? Rồi. Còn cách hiển thị các cái panel này như thế nào đó nha, thì là tùy vào cái workspace của chúng ta là gì nha. Đây, cái workspace của chúng ta hiện thời đang là Essential ha. Cái Essential này nó luôn luôn được chọn mặc định nha. Thí dụ bây giờ này, chúng ta có thể thay đổi cái workspace của chúng ta. Thí dụ các bạn nào làm về 3D đó thì có thể chọn là cái workspace của các bạn là 3D. Các bạn nào mà làm về hoạt hình thì có thể chọn là Motion. Và thí dụ các bạn nào chuyên về vẽ thì có thể chọn là Painting. Thí dụ tôi chọn Painting thì các bạn thấy cái panel của nó đó, nó được xếp đặt để mà tiện lợi nhất cho cái công việc là vẽ của các bạn, painting của các bạn. Rồi, được chưa nào? Đó, bây giờ là tôi sẽ để lại mặc định ha, để lại mặc định là Essential. Rồi, Essential. Ở trong trường hợp á, có những trường hợp mà các bạn mà kéo thả lung tung các cái panel này rồi đó nha. Thế bởi vì chúng ta có thể kéo cái panel này đi được. Thí dụ tôi kéo cái panel layer này ra này, tôi có thể bỏ ra, được chưa? Được, có thể là cho nó lớn nhỏ hay gì đó được ha. Được chưa? Đó. Rồi vì một lý do nào đó nha, mà các bạn kéo nó bay tùm lum hết, nó lạc tùm lum hết, là các bạn muốn nó đưa nó về mặc định á nha. Cái này là đưa về mặc định nha. Thì nhiều khi các bạn kiếm nó không thấy nó ở đâu, kể cả các bạn nhấp chọn Windows ấy nó cũng không có thấy nó nằm đâu hết, mà nó có thể nó nằm một góc rồi đó, các bạn không thấy nữa, thì các bạn sẽ đưa nó về mặc định. Được chưa? OK, nếu muốn đưa về mặc định á, thì các bạn vào menu Windows nha, Workspace và các bạn chọn Reset Essential nha, Reset Essential. Các bạn thấy không, nó trở về mặc định ha, nó trở về mặc định của Essential. Được chưa nào ha? Rồi, hình như dưới này còn thiếu cái gì á? Còn thiếu cái tab 3. Nó không có cái tab 3 bởi vì chúng ta đây là đang chưa có mở một cái file nào hết ha. Thí dụ tôi sẽ mở một số file để cho các bạn, thí dụ cho các bạn coi ha. OK, đây là 3 file mà tôi vừa mới mở ra nha. Các bạn thấy nè, nó sẽ có một cái ở ngay dưới cái thanh option này nè nha, ngay thấy dưới cái thanh option này thì nó sẽ là một cái tab 3
Tab 3. Đây là nơi chứa tên của các cái file chúng ta đang mở. Thí dụ đây là file My Davika. Đây là cô, hình như là cô diễn viên của Thái Lan gì đó nha. Rồi, Davika đang mở. Được chưa nào? Rồi, đây là file này đang mở. Rồi, đây là file này đang mở. Đây là Alex, một cô người mẫu của, hình như là của Hungary, của gì đấy nha. Tôi chẳng nhớ nữa, chỉ biết của châu Âu thôi. Rồi, ok. Bây giờ nè, cái tab nào mà đang mở đó, cái này nè, ha, thì nó kêu là title tab. Title là cái tựa đề đó ha. Thì cái title này đó, cái nào mà đang active thì nó sẽ được highlight đậm hơn. Ví dụ đây là nó highlight nó đậm hơn cái này đúng không? Tức là cái file này nè đang được active nha. Cái title bar tab này nè, nó sẽ hiển thị tên file. Thí dụ tên file đây là alex.jpg. Rồi, và cái tỷ lệ mà hiển thị của cái hình và hệ màu của cái hình. Rồi, thí dụ bây giờ này, đây là tên file ha, và đây là tỷ lệ hiển thị, và đây là RGB là hệ màu của cái hình này. Rồi, tương tự như vậy. Được chưa nào? Các bạn nắm tới đây chưa? Ok. Ở cái hình này đó thì khi tôi bật lên thì nó có cái thanh thước này ha. Nếu mà muốn tắt cái thanh thước này đi đó thì các bạn có thể chọn vào view và tắt cái ruler này đi nha, hoặc là nhấn Ctrl A nha. Đó, tắt cái ruler đi cho nó thoáng một chút nha. Rồi. Ok. Ở bên góc trái á, đây, góc trái ở bên dưới mẫu hình á, sẽ cho chúng ta biết cái dung lượng của cái hình này là bao nhiêu nha. Thí dụ cái hình này đó, đang là 4m17. Được không ạ? Đó, cái hình này thì cái hình này là 4m12. Cái hình này là 2m94 nha. Rồi, chúng ta cũng có thể nhấp vào cái mũi tên nhỏ này nè. Nhấp tên nhỏ này để chọn thêm cái cách hiển thị của cái này nhé. Thí dụ bây giờ tôi muốn cái kích thước của cái hình này là bao nhiêu. Tôi muốn biết kích thước của hình này là bao nhiêu đi, hay là document dimension. Nhấp chọn rồi đó. Đó, kích thước của cái hình này. Đó là 423 ly, 423 mm với lại 300 mấy. Đó, đại khái là như vậy nha. Chúng ta biết được kích thước của cái hình nha. Tôi để lại mặc định đi ha. Document size. Ok. Rồi. Được chưa nào? Chúng ta sẽ sang cái phần khai báo đơn vị cho Photoshop nha. Để khai báo đơn vị cho Photoshop á, thì các bạn vào menu Edit, rồi, Preference, và các bạn chọn Unit and Ruler. Rồi. Ở đây nè, các bạn chọn Unit and Ruler rồi ha. Thì ở phần này nè, ở phần Ruler các bạn chọn là mm giùm tôi ha. Cm cũng được nha. Ở mặc định của nó để inch á nha. Đó, mà bây giờ mà inch thì là cái đơn vị đo lường của Mỹ chúng ta khó sử dụng lắm. Chúng ta cứ để là mm đi, mm hoặc cm tùy các bạn nha. Cái này thì tôi sẽ hướng dẫn sâu thêm về cái phần mà mở file và tạo file mới ha. Bây giờ các bạn tạm thời cứ đổi về đi ha. Là những cái này là mm này, time là mm, chiều ngang là mm, gút cũng là mm luôn ha. Đại khái các bạn để vậy. Nhưng mà rồi, ok. Còn các bạn lưu ý cái phần này nha. Cái print resolution á nha, các bạn để cho tôi là 300 pixel trên inch nha. Đây nó có nhiều cái lắm nha, chẳng hạn như cm nha. Nhưng mà các bạn để mặc định của nó là pixel trên inch. Còn cái screen resolution, tức là cái độ phân giải màn hình á, thì các bạn để là 72 nha. Các bạn nhớ những cái này nha. Rồi, ok. Được chưa nào? Rồi, nếu mà ấy xong các bạn nhấp ok. Ok. Rồi, bây giờ tôi sẽ sang cái phần khác nha. Đó là cái phần tối ưu cho Photoshop nha. Để cho mà Photoshop nó chạy mượt hơn á, các bạn cần phải cấu hình lại cho Photoshop nha. Để cấu hình lại Photoshop á, chúng ta sẽ vào menu Edit, Preference và General, hoặc là các bạn nhấn Ctrl K nha. Ok. Ở trong cái bảng này chúng ta sẽ chọn Performance, tức là hiệu năng đó nha. Performance. Rồi. Ok. Rồi ở cái phần này nè, ở cái phần Memory Use ha, là các bạn chọn cái mức RAM để cho Photoshop nó sử dụng nha. Các bạn định nó ở đây. Thí dụ bây giờ nó báo cho tôi là biết là cái RAM hiện tại bây giờ cái Photoshop nó có thể sử dụng là
9909 mê ha. Tức là cái máy của tôi là 16 GB RAM đó, mà bây giờ Photoshop nó được sử dụng như đây nha. Mà nó cho nó sử dụng, tức là tối đa cái Photoshop sử dụng như đây, mà tôi cho nó sử dụng là 60% thôi nha. Muốn cho nó sử dụng nhiều hay ít, nếu có lượng RAM của các bạn nhiều á, thì các bạn cho nó sử dụng nhiều nha. Chứ nếu mà nó sử dụng nhiều quá đó thì các cái chương trình khác đang chạy là có thể bị trục trặc nha. Đó, thành thử các bạn thường á, nếu mà các bạn RAM các bạn nhiều thì các bạn để khoảng 70% là ok. Còn tôi thì tôi chỉ để khoảng 60% thôi nha. Được chưa nào? Rồi, còn một cái nữa các bạn cần lưu ý là cái history state. Rồi, mỗi một phần mềm á, thường nó có một cái lệnh để mà các bạn undo, thường là Ctrl G để undo đó, đó nha. Rồi, Photoshop nó cũng có vậy nha, nhưng mà Ctrl G của nó undo của nó cho bạn undo có một bước thôi. Dĩ nhiên là muốn undo nhiều bước cũng được nha, cũng có cách để mà undo nhiều bước. Tôi sẽ hướng dẫn sau cái cách này nha. Bây giờ tạm thời các bạn biết là Photoshop nó cho undo có một bước thôi, sau này mình sẽ định lại sau. Còn bây giờ nè, cái history là gì? History là mỗi một khi mà các bạn làm một cái thao tác gì đó ở trong Photoshop nha, thì Photoshop nó sẽ giữ lại cái bước đó, nó coi là một. Các bạn làm thêm một thao tác nữa là 2, làm một thao tác nữa là 3. Tôi thí dụ như thế này, các bạn mở một file thì đó là một thao tác. Các bạn gõ một chữ vào cái hình đó ha, là 2 thao tác. Rồi các bạn đổi màu cho cái hình cái chữ đó là 3 thao tác nha. Còn bây giờ thí dụ bây giờ cái history nó cho các bạn 20 bước nha, thì các bạn làm tới cái thao tác thứ 21 thì cái thao tác thứ đầu tiên đó, nó bị xóa đi để nó mới giữ có 20 thao tác thôi. Các bạn làm tới thao tác 22 thì cái 2 thao tác đầu nó sẽ bỏ. Thao tác thứ 23 thì 3 thao tác đầu nó sẽ bỏ. Tức là khi mà các bạn lấy lại, các bạn muốn vòng lại cái thao tác, thí dụ các bạn muốn vòng lại thao tác thứ 10 thì các bạn vòng lại được. Nhưng mà các bạn muốn vòng lại thao tác thứ 2 các bạn không vòng lại được nữa vì nó xóa mất tiêu rồi. Đúng không ạ? Rồi, bây giờ thì nếu mà máy các bạn mạnh á thì các bạn có thể định cao lên ở cái này ha. Nhưng mà nên nhớ nha, cao quá đó nhiều khi cũng vô ích, nó vừa tốn bộ nhớ này ha, mà nhiều khi nó cũng mấy thủa mà các bạn phải lùi lại nhiều quá nhé. Thì thường á, trung bình á, tôi để 20, nhưng mặc định nó để 20, tôi để cho 20 luôn, tôi thấy 20 cũng là ok rồi. Được chưa nào? Rồi, đó, chúng ta sang được cái phần history và cast ha. Rồi, tới cái phần nữa. Rồi, cái phần nữa là cái phần graphic professor setting này nha. Graphic professor setting là gì? Là cái Photoshop á, khi nó hoạt động á, nó được sử dụng cái card đồ họa nha. Cái card đồ họa nó, nếu mà card đồ họa của các bạn là card đồ họa rời đó thì nó mới có cái chức năng này nha. Đó, thì các bạn sẽ click vào cái nút này nè, click vào cái ô mà View Graphic Professor nha. Các bạn click vào đây nha. Nếu mà các bạn xài Windows á mà nó có cái card màn hình on board thì cái nó không có cái chức năng này nha. Card màn hình on board này không có cái chức năng này. Nếu mà muốn có cái chức năng này thì các bạn phải upgrade cái card đồ họa lên nha. Đó, update cái card đồ họa lên thì nó mới có cái chức năng này cho các bạn nha. Tính năng này nó làm cho chúng ta thao tác trên Photoshop rất là mượt nha, nó đỡ bị dịch cục này kia đó nha. Rồi, chúng ta sang phần nữa này ha, sang phần khác, đó là cái phần Scatdit nha. Scatdit là gì? Là khi mà Photoshop nó chạy á, tức là các bạn đang là vẽ trên Photoshop đó, thì Photoshop nó sẽ phát sinh ra một số các cái file rác. Thì mặc định các cái file rác đó nó sẽ lưu vào trên trong cái ổ C. Mặc định nha, nó lưu vào trong cái ổ C. Đó, thì nếu mà cái ổ C của các bạn mà cái dung lượng trống nó còn ít quá là các bạn làm một thời gian một cái là Photoshop nó báo là nó không còn đủ bộ nhớ nữa. Đó là cái tình trạng mà có nhiều bạn á, làm Photoshop một lúc cái Photoshop nó báo nó không chịu chạy nữa, hoặc là nó dịch hoặc nó thoát ra ngoài bởi vì nó hết chỗ chứa file rác rồi nha. Đó, thì bây giờ các bạn sẽ chọn như thế này. Trong máy của các bạn kiếm coi cái ổ đĩa nào cái dung lượng còn trống của nó nhiều nhất nha, thì các bạn chọn làm nơi mà cho Photoshop nó giữ cái file rác của nó ở đó nha. Đó,
Thì thí dụ ở đây là tôi có rất nhiều ổ đĩa ha, có nhiều ổ đĩa, nhưng mà có nè, cái ổ đĩa mà ở đây mà tôi có dung lượng nó còn nhiều nhất á, hình như nó là cái này nha, là 1800, tức là gần 2 tera ha. Đó, còn cái này thì còn có 1 GB mấy thôi, ít quá. Này cũng vậy ha. Còn ổ C đó, ổ C thì còn có 30 mấy GB à, còn quá ít, chưa được 32 GB ha. Đó, bây giờ cái ổ mà các bạn nhớ một điều nha. Tại sao tôi không dùng cái ổ này? Mặc dù ổ này còn trống nhiều nhất, trống gần 2 T lận, mà tại sao tôi không dùng cái ổ này? Bởi vì ổ này nó là ổ rời bên ngoài nha, ổ external đó nha. Nó ổ rời bên ngoài, các bạn không nên sử dụng ổ rời bên ngoài nha. Các bạn nên sử dụng ổ bên trong. Ổ bên trong, ổ internal đó, thì ổ đi của tôi là ổ internal, cho nên là tôi mark chọn vào ổ đi nha, mark chọn vào ổ đi. Đó, khi mà các bạn chọn xong được cái ổ để chứa file rác rồi đó, thì các bạn dùng cái mũi tên này nè. Ví dụ như các bạn dùng mũi tên để các bạn cho nó lên trên cùng, cho nó lên đầu tiên á nha, để cho Photoshop nó ưu tiên, nó sẽ chọn cái ổ đó trước khi mà nó chạy, được chưa? Rồi sau khi đã làm xong hết các bước này, các bạn nhấn OK ha, được chưa? OK, được rồi ha. Rồi, nhưng mà sau này quên nữa, các bạn nhớ phải khởi động lại Photoshop để cho nó áp dụng lại các cái cài đặt vừa rồi nha. Đó, nhớ khởi động lại Photoshop. Còn gì nữa không ta? Còn đây, tiện nói luôn đây nha. Ở đây là cái màn hình làm việc mặc định của Photoshop nha. Thì cái màu nó là như thế này này. Nếu mà các bạn không thích cái màu này á, thì các bạn có thể muốn đổi cái màu khác á, thì các bạn có thể nhấp nút phải ở cái vùng trống này nha. Nhấp chuột phải ở cái vùng trống này nè. Đó. Và các bạn chọn một cái màu nào đó các bạn muốn. Thí dụ các bạn chọn là medium gray, các bạn thấy không? Đó. Rồi thí dụ các bạn chọn là light, nó sẽ như thế này. Hoặc là ngay cả các bạn chọn một màu khác cũng được, select custom color. Nó sẽ cho các bạn chọn màu khác. Thí dụ tôi chọn màu này đi, OK. Đó, các bạn thấy nó có màu này ha. Nhưng mà cái đó là cái màu mè thêm thôi nha, tùy các bạn muốn thôi nha. Còn tôi cứ để default luôn cho chắc ăn. Rồi, được chưa nào? OK. Rồi, bài này tôi chỉ hướng dẫn các bạn làm quen sơ qua giao diện của Photoshop thôi nhé. Rồi, chúng ta sẽ học cách sử dụng Photoshop ở các bài sau. Chúc các bạn luôn vui khỏe. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.